Một mình vào rừng, hòa mình với thiên nhiên. Ở Đồng Nai có một cái khu rừng nguyên sinh. Hôm nay Việt Nguyễn mời anh chị mình cùng Việt Nguyễn khám phá khu rừng nguyên sinh. Mới giờ lên phà, bây giờ bắt đầu mới tìm đường để đi. Từ Sài Gòn mình về, trên đường đi là cái dòng sông Lan Ngà nè các bạn. Ở đây á, người ta nuôi cá trên bè rất là nhiều và mọi người sống ở trên bè luôn. Nó gần tới cái khu rừng Giả Tị. Xa xa là cái cánh rừng Giả Tị nè, cũng gần tới 125 rồi. Ở đây á, cái địa danh á, người ta gọi bằng cây số không à, 125, tức là từ Sài Gòn lên 125 cây số. Cái cánh rừng Giả Tị này nó lâu đời lắm rồi, người ta trồng trước ngày giải phóng luôn á. Mà những cái gốc cây Giả Tị á, nó cũng không có được to lắm, nó lâu lớn cực kỳ luôn. Từ ở Sài Gòn lên, mình cũng vừa xuống xe và ở đây là quốc lộ 20. Các bạn đi từ Sài Gòn lên, mình vừa qua khỏi cái rừng Giả Tị một chút xíu là nó đến một cái số 125. Ở phía trước mặt mình á là cái rừng Giả Tị. Cái hướng bên tay trái này á là mình đi lên Đà Lạt. Từ đây mình lên Đà Lạt á, là 170 cây. Và ở đây là ngã ba Tà Lài. Mình muốn đi vô trong rừng Nam Cát Tiên nó khoảng 20 cây nữa. Giờ mình sẽ kiếm xe để mình đi vô trong rừng Nam Cát Tiên. Nếu anh chị em mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn khám phá rừng Nam Cát Tiên nha. Từ bên ngoài ngã ba Tà Lài á, mình đi vô cây số 13, rồi mình sẽ quẹo qua tay phải để mình đi vô trong núi Tượng. Từ bên ngoài ngã ba Tà Lài mình đi vô á, khoảng chừng 30 phút. Giờ Việt Nguyễn đi vô mua vé nha, để mình xem một vé bao nhiêu tiền. Ở đây là cái nơi bán vé để vô cái rừng Nam Cát Tiên. Sao không thấy ai vậy? Bán vé đó ơi. Là một vé 60.000 nha các bạn. Bây giờ Việt Nguyễn mời các bạn cùng Việt Nguyễn trải nghiệm vô rừng Nam Cát Tiên. Giờ mình sẽ xuống đò để mình qua rừng. Cái giá vé 60.000 là gồm có 2 chuyến đò, chuyến đi và chuyến về luôn nha các bạn. Lúc đầu mọi người nói là đi qua phà, nhưng do cái lượng du khách cũng ít nên đi cái chiếc đò nhỏ. Nếu mà cái lượng khách đông thì chắc có lẽ là qua bên phà lớn. Rất là ồn luôn, quá trời ồn. Cái dòng sông này nó thuộc một cái nhánh nhỏ của dòng sông Đồng Nai, mà nước nó cũng chảy xiết lắm nha. Mình qua sông khoảng chừng 5 phút nó cũng nhanh. Mới giờ lên phà, bây giờ bắt đầu mới tìm đường để đi. Để tham quan ở trong rừng thì mình mướn xe đạp mình đi, mỗi 1 giờ là 30.000. Chứ mình đi bộ là đi không nổi đâu, tại vì nó rất là rộng, mình đâu đi bộ nổi. Hoặc là có những cái chuyến xe chở du khách đi
và giá bao nhiêu thì Việt Nguyễn không có đi nên cũng không có hỏi. Mình trải nghiệm trong rừng, mình đi bằng xe đạp vậy nè, nó thoải mái hơn. Rồi bây giờ Việt Nguyễn đi vô trong cái cây tùng đại thụ gì tuyến cây tùng cổ thụ. Đây tấm bảng đây. Một là cây tùng cổ thụ, hai là cây bằng lăng non, ba là cây thiên tế. Lối đi vô. Ở trong cái khu rừng này á, nó có những cái cây cổ thụ mà đến mấy trăm năm luôn. Để bây giờ mình sẽ đi vô cái cây cổ thụ này. Cũng rất là nhiều cây trái, chuối rừng nè. Cái cây chuối rừng này nó đang có trái. Cái cây này là cây cò ke. Cây cò ke mà ngày xưa mà mấy bạn mà còn nhỏ đó, các bạn có nhớ cái trái cò ke không? Mà ngày xưa mình còn nhỏ đó, mình lấy một cái ống trúc, sau mình bỏ cái trái cò ke vô, mình thục. Ở cái bằng thục cò ke á, nó cũng bắn ra rất là xa, mà khi bắn trúng nó rất là đau luôn nha. Cái trái cò ke này rất là cứng luôn, mà bây giờ là nó chưa có đến mùa có trái. Giờ đó đi vô trong cây cổ thụ, giờ mình đi vô mình coi nó có nhiều cây nào mình biết không. Ôi có cây mít rừng nữa, lần đầu tiên mới biết cây mít rừng. Cây này nó còn nhỏ, nó còn nhỏ vậy là làm gì có trái được. Cái lá thì nó cũng tương tự như lá mít nhà vậy. Vô này mấy bà chim cò hót quá chừng luôn, hót líu lo. Ở đây có cây xoài rừng. Không biết anh chị mình có ăn cái xoài rừng chưa ha? Cái trái xoài rừng nó có cái hình bầu dục mà nó chua lắm. Nếu nó chín rồi thì nó rất là thơm, chín thì ăn ngọt, mà nó còn sống là chua dã man luôn. Cái lá xoài rừng y như là cái lá cây xoài ở nhà mình thôi. Vô tới nhà của mấy bà chim cò, mấy bà hót quyết liệt luôn, hót líu lo. Giờ mình đang tới cái cây cổ thụ nè. Nhìn đằng xa mà gốc cổ thụ quá trời to luôn. Có một cái ngộ là cái cây này nó không có cái gốc hình tròn, mà nó cái hình tam giác. Mình quay video cái cây này anh chị em mình thấy nhỏ vậy chứ đứng gần là nó to dữ dằn lắm. Để Việt Nguyễn đi một vòng cái gốc cây cổ thụ anh chị em mình xem nha. Cái mùa này du khách cũng ít á, nên vô rừng nó vắng lắm. Nếu đi đông đông thì nó vui, chứ đi mình á thấy cũng ớn nữa. Không biết là mấy bà cọp eo thôi, không biết là bà có nhảy ra không nữa chứ. Cái gốc thì đã to rồi, mà rễ nó lú lên vậy nè, đi miệt mài luôn mà chưa có giáp hết cái gốc cây nữa. Quá trời bự luôn rồi. Lần đầu tiên mới thấy cái gốc cây cổ thụ mà nó có hình tam giác, chứ nó không phải hình tròn. Đa phần là những cái gốc cây là nó có hình tròn, mà sao cái cây này nó lại có hình tam giác, lạ ghê luôn. Ở trong cái khu rừng Nam Cát Tiên này, nó có hai cái cây cổ thụ như vậy. Cái khu vực của cây cổ thụ này á thì nó gần cái cổng đi vô, còn một cái cây nữa đó là nó nằm tới xa mười mấy cây số lận, mà mình đạp xe đạp đi mười mấy cây số á cũng hơi bị đuối luôn.
Anh chị em mình thấy cái gốc cổ thụ vĩ đại chưa? Từ Nguyễn đứng đây nè, không bằng cái rễ của gốc cây cổ thụ nữa. Quá chừng là to luôn. Để giờ mình sẽ đi ra cái khu vực khác tham quan tiếp. Ở phía trước nó có dòng suối nó băng ngang đường. Thấy mấy anh chị em này đang đứng chờ gì cũng không biết. Để giờ mình băng qua cái suối này luôn. Tay chạy xe đạp, tay cầm cái máy quay, mà cái xe đạp thắng không ăn nữa. Có khi nào lọt xuống suối luôn không? Nếu mà mình không thuê xe đạp á, thì có một cái chiếc xe chở du khách tham quan như vậy. Rồi mình chỉ lên xe thôi là họ chở mình đi vòng vòng hết. Nó tới mười mấy địa điểm tham quan lận. Mà Việt Nguyễn đạp xe như vậy nè, không biết là có đạp nổi hết không nữa. Nếu mà mình ở lại được qua đêm á, thì tối đến á, là mình thuê một cái xe rồi mình đi một vòng khu rừng á. Ban đêm á, thì nai, thu, heo rừng đó nó ra kiếm ăn, thì mình sẽ thấy những cái động vật đó. Còn ban ngày á, trốn đâu mất tiêu hết trơn rồi. Như giờ gặp nai hoặc là hưu hay thỏ thì được, chứ gặp heo rừng chắc quăng xe đạp trốn luôn quá. Giờ này là 3 giờ chiều mà mình đạp xe trong khu rừng vậy nè, rất là mát mẻ. Đi tới cái khu vực này là rừng tre, toàn là tre không à. Măng tre rừng á, ăn rất là ngon. Để lát coi có một măng nào không. Hái đem về làm măng xào tỏi ăn thôi. Cái gần tới thác hay dòng sông gì mà nghe nước chảy quá trời luôn. Bây giờ Việt Nguyễn đạp xe đạp tới coi coi. Cái xe đạp quỷ ôn này thắng không có ăn, lát nên nó trôi xuống sông luôn giờ. Nãy giờ đạp xe đạp cũng mười mấy cây rồi á, đuối luôn rồi. Biết nãy đi trên cái chuyến xe tham quan cho nó khỏe một chút. Bên dưới này nước chảy ầm ầm luôn. Cái này mà đi đông á, mình ra đây mình cắm trại là thích luôn ha, quá trời mát luôn. À, cái dòng sông này là nó chảy ngang hồi nãy mình đi qua đò đó. Mình lên đò mình qua sông để mình vô rừng nè. Ở cái khu vực này nước chảy xiết ghê luôn. Nó chảy mạnh hơn là cái đoạn mà mình lên đò mình quăng qua sông. Chắc cái khu này đá rồi nhiều nè, nên nó chảy xiết mạnh lắm. Giờ mình bước xuống mình coi. Nếu có dịp anh chị mình đến rừng Nam Cát Tiên, một trải nghiệm tham quan rừng Nam Cát Tiên để hòa mình với thiên nhiên. Đạp xe đạp nãy giờ mười mấy cây đói luôn rồi. Để giờ tìm một cái địa điểm nào ngồi xuống ăn cái lẩu tự sôi coi. Do đi một mình cũng không có dám xuống sông tắm nữa. Thấy nước cũng chảy xiết nên đứng ở trên bờ quay thôi. Giờ đi từ nãy giờ đói bụng rồi. Quá chừng đói bụng luôn. Giờ mình ăn cái lẩu tự sôi nha. Bắp bò riêu cua. Bây giờ mình tháo ra, cho nước vô. Mở ra coi nó có gì trong. Đây là cái gói mì khoai tây omachi, gia vị tùm lum, bắp bò và nấm, sốt cà chua.
như cô gì đây. Ôi quá trời luôn. Gia vị sốt lẩu topping. Trước tiên là phải tháo cái gói tự sôi ra. Túi cho nó vô đây. Rồi cho cái này ra đây. Rồi tháo người cho ra. Cứng dữ vậy. Cắn quá xéo. Cắn bằng cái miệng. Đây ra rồi. Ở đây nó có cái đường xé sủng. Yêu cô vô luôn. Hấp dẫn ghê chưa? Bắp bò và nấm. Cho ra luôn. Có đậu hũ sấy khô, hành, tùm lum tà la ở trong này luôn. Gia vị cho nước vô trong đây. Ở đây nó có tới cái mực nữa nè, nó có tới cái mực nè. Rồi mình cho cái lẩu tự sôi lên, rồi mình cho nước vô. Chà, hết nước rồi, hết luôn. Đậy nắp lại chắc chừng 10 phút rồi. Rồi xíu. Mình nấu cũng được 10 phút rồi nè. Bây giờ cái lẩu nó cũng sôi bùng lên luôn rồi. Chín rồi. Thơm quá chừng luôn. Việt Nguyễn mời anh chị em mình cùng dùng cái món lẩu tự sôi với Việt Nguyễn nha. Thơm quá chừng luôn. Ngon lắm. Nó thơm quá chừng luôn. Mà ngon hay không thì chưa biết, nhưng mà thấy nước đó thì vừa ăn. Người đã phải ăn thử mới biết. Có thịt, có cua, có thịt bò nữa, đủ thứ hết. Ngon lắm. Hay là tại vì đi lội trong rừng á, mệt tới giờ nên là nó đói rồi, thấy gì cũng ngon. Không, mà thật sự là cái lẩu omachi này mình ăn rất là ngon. Mình ăn á mà nó vẫn sôi, nó sôi ụt luôn á, nóng lắm. Có thịt bò, có cua, mấy cái bà khỉ hay gì á mà bà hú quá trời luôn, không biết mấy bà khỉ là mấy con gì không. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ trải nghiệm ở rừng Nam Cát Tiên đến đây cũng tạm kết thúc. Kính chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.